Chưa từng thấy ai kiên cường đến vậy. Giữa khu rừng hoang vu không dấu chân người, không bản đồ, không lương thực, không một ai bên cạnh. Vậy mà anh vẫn sống sót. Không chỉ thế, anh còn tự chế tạo nỏ săn, bắt cả dưới thác nước, thậm chí anh ta bắt được cả lợn rừng con để nuôi. Một bản lĩnh sinh tồn thật đáng kinh ngạc. Người đàn ông này tên là Joe, một chuyên gia sinh tồn nơi hoang dã. Với kinh nghiệm dày dặn của mình, việc sống sót giữa rừng sâu dường như không còn là điều quá khó khăn đối với anh. Nếu là bạn, liệu bạn có thể sinh tồn được ở nơi khắc nghiệt như thế này không? Nếu được sống trong rừng cùng anh ấy, bạn sẽ chẳng bao giờ phải lo đến cái đói. Anh ấy đang cố bắt cá, nhưng dường như vận may chưa mỉm cười, không một con nào mắc bẫy hay lọt vào tay anh. Nhưng với đầu óc nhanh nhạy, anh lập tức nghĩ ra một cách hiệu quả hơn để săn được cá. Chỉ thấy anh tỉ mỉ chẻ những thân nứa thành nhiều mảnh nhỏ, rồi khéo léo cố định chúng lại bằng các thanh nứa khác. Sau một hồi tỉ mỉ đan ghét, cuối cùng chiếc giỏ cũng được hoàn thành. Anh mang chiếc giỏ ra suối, cẩn thận đặt xuống cuối dòng nước nơi dòng chảy xiết mạnh. Sau đó, anh bắt đầu lùa cá, khéo léo dồn chúng theo dòng nước, ép chúng bơi thẳng về phía chiếc giỏ đã đặt sẵn. Từng con cá theo dòng nước trôi đi, và rồi lần lượt chui vào chiếc giỏ của Joe, mắc kẹt bên trong như thể đã rơi vào chiếc bẫy được sắp đặt sẵn. Không còn gì phải nghi ngờ, những con cá ấy rồi sẽ trở thành nguồn thức ăn quý giá, giúp anh tiếp tục cầm cự giữa rừng sâu. Sau khi nướng cá xong, Joe ngồi bên cạnh đống lửa, chậm rãi thưởng thức thành quả của mình, một bữa ăn giản dị nhưng đầy ý nghĩa giữa rừng sâu. Chỉ thấy anh đứng lặng bên thác nước, ánh mắt chăm chú dõi xuống vũng nước đục dưới chân như đang toan tính điều gì đó phía bên dưới. Joe tiến lại gần một bụi cây gần đó, ánh mắt chăm chú quan sát như đang nhận diện một loại cây quen thuộc giữa rừng sâu. Anh nhổ lấy cây nhỏ đó, rồi quay lại vũng nước đục ban nãy, trong đầu dường như đã có sẵn một ý định. Chỉ thấy anh dùng một chiếc gậy gỗ giã nát loại cây vừa hái, để nhựa của nó hòa xuống làn nước đục. Đến đây, hẳn ai cũng hiểu anh đang dùng độc trong cây đó để làm cá nổi lên, phục vụ cho việc kiếm thức ăn. Sau một lúc, những con cá bị ảnh hưởng bởi độc của nhựa cây bắt đầu nổi dần lên mặt nước, chúng bơi chậm lại, mất phương hướng, không còn tỉnh táo như trước. Nhân lúc những con cá còn đang lờ đờ, rồi nhanh tay thò xuống nước, lần lượt nhặt từng con và bỏ vào giỏ, không bỏ lỡ cơ hội quý giá để kiếm thêm thức ăn. Chẳng mấy chốc, anh đã gom hết số cá trong vũng nước vào giỏ của mình. Việc tiếp theo là đi tìm củi, chuẩn bị nhóm lửa để nướng cá. Chỉ trong chốc lát, những con cá đã được anh xiên lại, đặt lên trên đống lửa đỏ rực, từng làn khói thơm bắt đầu bốc lên giữa không gian rừng sâu. Chẳng bao lâu, cá đã chín. Joe ngồi bên thác nước, ung dung thưởng thức thành của vị ngon mộc mạc nhưng lại trở nên đặc biệt giữa thiên nhiên hoang dã. Tiếp đó, chỉ thấy anh bổ thân nứa ra, rồi tỉ mỉ chẻ thành từng mảnh nhỏ. Anh khéo léo đan xen những mảnh nứa nhỏ lại với nhau, từng lớp chồng lên chắc chắn. Sau một hồi tỉ mỉ đan ghép, một chiếc võng tự chế bằng nứa dần hiện ra. Joe dùng dây rừng buộc chặt hai đầu chiếc võng, cố định vào hai thân cây đối diện, tạo nên một chỗ nghỉ treo vững vàng giữa không gian rừng sâu. Sau khi hoàn thành chiếc võng, anh leo lên nằm thử, rồi nhanh chóng chìm vào một giấc ngủ giữa không gian yên tĩnh của rừng sâu. Có thể thấy, chiếc võng tự chế của Joe thực sự rất tiện lợi, dù đi đến đâu trong rừng, anh cũng có thể dễ dàng treo lên và dừng chân nghỉ ngơi bất cứ lúc nào. Quả thật, anh ấy rất thông minh khi có thể tự tay chế tạo ra những vật dụng hữu ích như vậy giữa điều kiện khắc nghiệt của rừng sâu. Lần này, chỉ thấy anh cắm những cọc gỗ xuống đất, sắp xếp ngay ngắn, nhìn vào đó, có thể đoán rằng anh đang bắt đầu dựng một căn lều mới. Sau đó, anh buộc thêm những thanh gỗ ngang, xếp thành từng lớp đều đặn đến dần tạo nên bộ khung sườn vững chắc cho căn lều. Từng bước một, bộ khung của căn lều dần hiện lên từ những cọc gỗ đơn sơ, nay đã thành hình vững chãi giữa rừng sâu. Tiếp đó, anh dùng những cây tre vừa chặt, xếp đều lên trên khung từng thanh ngay ngắn ghép lại, dần tạo thành phần sàn của căn lều. Còn phần mái, anh tỉ mỉ đan những mảnh nứa lại với nhau, từng lớp nối tiếp, dần tạo thành một tấm chắn bằng nứa. Joe mang tấm chắn ấy đặt lên khung, cẩn thận lợp thành mái, tạo lớp che chắn giúp căn lều tránh được mưa nắng giữa rừng sâu. Sau một khoảng thời gian chăm chút, phần mái của căn lều cuối cùng cũng được hoàn thiện gọn gàng và chắc chắn, đủ để bảo vệ anh trước mưa nắng. Những phần cơ bản của căn lều đã hoàn thành, giờ đây anh đã có thể tạm trú tại đây, có một nơi nghỉ ngơi an toàn giữa rừng sâu. Tiếp theo, anh lấy đất ở gần đó mang lên khu lều vừa xây, đắp lại thành một khung vuông gọn gàng, tạo nên một chiếc bếp ngay tại chỗ để tiện nấu nướng. Anh lót một lớp đất dày bên dưới bề mặt bếp, tạo lớp cách nhiệt, giúp khi đốt lửa phía trên sẽ không làm cháy lan sang căn lều. Anh bắt đầu hoàn thiện phần cuối cùng của căn lều, đó là dựng vách tường, bước quan trọng để biến nơi trú ẩn trở nên kín đáo và an toàn hơn. Như có thể thấy, phần vách tường cũng được anh làm từ những cây nứa rừng, vừa chắc chắn vừa tận dụng tối đa vật liệu sẵn có trong tự nhiên. Anh mang những thanh nứa lên trên lều, chuẩn bị lắp ghép chúng vào khung để hoàn thiện phần vách tường. Tiếp đó, anh dùng dây rừng buộc chặt các thanh nứa vào khung lều, cố định từng vị trí một cách chắc chắn. Cuối cùng, anh đan những thanh nứa còn lại vào khung lều, dần hoàn thiện phần vách tường kín đáo. Sau nửa ngày miệt mài làm việc không ngừng nghỉ, cuối cùng anh cũng hoàn thành xong căn lều của mình. Hôm nay, trên đường đi kiếm thức ăn trong rừng, Joe phát hiện những dấu chân lạ in trên mặt đất. Sau một hồi quan sát kỹ lưỡng, với kinh nghiệm dày dặn của mình, anh nhận ra đó chính là dấu chân của lợn rừng. Không chần chừ,
anh lập tức bắt tay vào công việc, bắt đầu chế tạo một chiếc bẫy tự chế để săn bắt con mồi. Chỉ thấy anh đóng 2 chiếc cọc nhỏ xuống đất, rồi dùng một thanh gỗ buộc ngang để cố định chúng lại, tạo nên phần khung đầu tiên của chiếc bẫy. Anh buộc dây vào phần ngọn của một cây nhỏ, rồi kéo cong xuống để tạo lực đàn hồi, tận dụng sức bật tự nhiên làm cơ chế trợ lực cho chiếc bẫy. Sau một hồi loay hoay, chiếc bẫy cuối cùng cũng được hoàn thành. Anh đưa mắt kiểm tra lại một lượt, rồi lặng lẽ rời đi, để chiếc bẫy âm thầm chờ con mồi. Không dừng lại ở đó, anh tiếp tục dựng thêm một chiếc bẫy tương tự ở gần đó, tăng cơ hội săn bắt của mình. Với những chiếc bẫy thủ công, cơ hội bắt được thú rừng là rất thấp, nên anh buộc phải làm nhiều bẫy cùng lúc để tăng khả năng thành công. Sau khi hoàn thành những chiếc bẫy, Joe quay trở về căn lều nhỏ đơn sơ của mình, kết thúc một ngày dài giữa rừng sâu. Anh khẽ ngả lưng và nhanh chóng chìm vào giấc ngủ giữa chốn rừng thiêng yên tĩnh. Sáng hôm sau, anh quay lại kiểm tra những chiếc bẫy đã đặt từ hôm trước, hy vọng sẽ có kết quả sau một đêm chờ đợi. Khi đến nơi, anh không giấu được niềm vui. Trên chiếc bẫy đặt từ hôm qua là một con lợn rừng còn mắc kẹt, vẫn còn sống và đang vùng vẫy yếu ớt. Anh nhanh tay buộc chặt cả 4 chân của nó lại, khiến con vật không thể chạy mất được. Sau đó, anh mới cẩn thận gỡ nó ra khỏi chiếc bẫy, tránh làm con vật bị thương thêm. Đến chiếc bẫy còn lại, anh lại thêm một lần bất ngờ, niềm vui nối tiếp niềm vui, chiếc bẫy này cũng bắt được thêm một con lợn rừng con nữa. Anh cẩn thận tháo con lợn rừng ra khỏi chiếc bẫy, giữ chặt để nó không thể vùng chạy. Sau đó, anh đưa cả 2 con lợn rừng con về căn lều nhỏ của mình, chuẩn bị cho những bước tiếp theo trong hành trình sinh tồn. Anh bắt đầu dọn sạch một khoảng đất nhỏ, phát quang cỏ dại và loại bỏ những vật cản chuẩn bị cho việc sử dụng khu vực này làm chuồng lợn. Tiếp theo, anh trồng những chiếc cọc xuống đất, sắp xếp ngay ngắn để làm phần cột cho công trình của mình. Cuối cùng, anh dùng những cây nứa cố định xung quanh, tạo thành vách tường chắc chắn cho chiếc chuồng lợn. Có thể thấy trong hành trình sinh tồn của Joe, cây nứa là một vật liệu vô cùng tiện dụng có thể dùng để chế tạo rất nhiều thứ cần thiết trong rừng. Tiếp theo, anh nhẹ nhàng đặt 2 chú lợn con vào trong chiếc chuồng vừa hoàn thành, cởi trói cho chúng, bắt đầu nuôi dưỡng chúng cho những ngày sau. Anh cũng không quên để sẵn thức ăn trong chuồng cho chúng. 2 con lợn con đang đói liền lao vào ăn, tranh nhau từng chút một. Lần này, chỉ thấy anh cầm con dao, tỉ mỉ đẽo gọt từng đường trên thành gỗ như đang chuẩn bị tạo ra một vật dụng mới. Anh dùng than vạch lên thành gỗ, đánh dấu rõ ràng từng đường cắt, giúp việc đẽo gọt trở nên chính xác và gọn gàng hơn. Tiếp theo, anh tỉ mỉ đẽo gọt theo những đường đã kẻ bằng than, từng nhát dao chính xác dần tạo nên hình dáng như mong muốn. Sau đó, anh dùng dao đục một lỗ đúng vào vị trí đã đánh dấu, từng thao tác cẩn thận để đảm bảo độ chính xác. Sau khi đục xong lỗ, anh đưa một thanh tre xuyên qua đó từng bộ phận dần ăn khớp, và giờ đây, hình dáng của một chiếc nỏ săn đã hiện ra rõ ràng. Anh cẩn thận trăng dây cung cho chiếc nỏ săn, từng thao tác đều chính xác bởi anh hiểu rõ điều này sẽ quyết định lực bắn và hiệu quả của vũ khí. Hoàn tất, anh không quên lên dây nỏ và đưa lên ngắm thử, kiểm tra độ chính xác trước khi đưa vào sử dụng. Đến phần mũi tên, anh chọn những thanh tre, vót gọn lại, một đầu được mài nhọn, tạo nên những mũi tên thô sơ nhưng đủ sắc bén để sử dụng. Sau khi hoàn thành, để kiểm tra độ thực chiến của chiếc nỏ, anh dựng một khúc thân cây chùa lên làm mục tiêu để thử. Chỉ thấy anh liên tiếp bắn ra 4 mũi tên, và cả 4 đều găm trúng mục tiêu một cách chính xác, cho thấy chiếc nỏ hoạt động rất hiệu quả. Sau khi thử xong và nhận ra chiếc nỏ hoạt động rất hiệu quả, anh liền vác nó lên vai, sẵn sàng bước vào chuyến đi săn giữa rừng sâu. Đi được một đoạn, anh phát hiện những dấu vết rõ ràng mà thú rừng để lại gốc cây chuối rừng bị cắn nát, như dấu hiệu cho thấy con mồi vẫn đang ở đâu đó gần đây. Anh tiếp tục lần theo dấu vết, từng bước thận trọng tiến sâu hơn vào khu rừng, quyết không để mất dấu con mồi. Sau khi lần theo dấu vết được một đoạn, trước mắt anh bất ngờ xuất hiện một con lợn rừng con đang cắm cúi xuống đất, hoàn toàn không hay biết nguy hiểm đang đến gần. Chỉ thấy anh giương nỏ lên, bắn ra một mũi tên dứt khoát, rồi lập tức lao theo con lợn bị thương khi nó hoảng loạn bỏ chạy. Anh nhanh chóng giương nỏ lần nữa, ngắm chuẩn xác rồi bắn thêm một mũi tên vào con lợn rừng đang bỏ chạy. Sau một lúc truy đuổi, anh nhìn thấy nó nằm bất động phía trước, không còn dấu hiệu của sự sống, trên thân vẫn còn cắm 2 mũi tên của anh. Sau khi làm sạch con mồi, anh đặt lên bếp lửa để nướng, từng làn khói tỏa lên báo hiệu một bữa ăn đang dần hoàn thành. Sau khi thịt lợn rừng chín, anh cất một phần vào trong chiếc lọ để bảo quản dùng dần, phần còn lại anh mang lên lều, chậm rãi thưởng thức thành của sau chuyến đi săn.